Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở mình có một cái vị trí mới, một quán cà phê mới mở thôi, ngay đầu đường băng 07, nơi mà chúng ta sẽ thấy các máy bay cất và hạ cánh rất đẹp luôn. Đây là một cái quán cà phê mới thôi, và cùng theo mình đi khám phá nhé. Ở góc này chúng ta sẽ thấy máy bay như thế nào. Còn đây là menu của quán. Đây chúng ta có trà, cà phê và rất là nhiều sự lựa chọn khác nhau ở đây. Và ở đây có một cái tủ để chúng ta có thể lựa chọn thêm bánh này. Đó là chúng ta ăn thêm được. Đây là khu vực ngồi máy lạnh và chúng ta có thể nhìn ra khu vực đường cất hạ cánh ở đây. Và chúng ta có thể nghỉ ngơi ở phòng máy lạnh đây. Còn ở lầu trên, cái gác trên đó thì nó sẽ là khu vực trống, không có máy lạnh đâu. Một vị trí mà chúng ta có thể ngắm máy bay cất cánh ở đầu 25 cất cánh lên, chúng ta sẽ thấy máy bay bốc đầu lên rất là đẹp. Cũng như là thấy cái đoạn metro đang được xây dựng ở ngay đây nè, rất đẹp luôn. Và ở đây thì là vào thuận vào buổi chiều mát, và buổi tối thì sẽ rất là đẹp khi các máy bay cất và hạ cánh. Ở đây cũng trang trí cũng rất là đẹp thôi, quán cũng mới mở nên thế là cũng có rất là nhiều bàn ghế, cũng như là cũng rất là vắng, nên thế chúng ta có thể tới đây vào buổi tối thì cũng thể vừa ngồi hóng mát vừa có thể là ngắm máy bay. Thì chúng ta sẽ cùng xem các máy bay cất và hạ cánh ở cái quán này sẽ trông nó như thế nào nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với Airbus A350-900 của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay sẽ thực hiện chặng bay đi sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Và bây giờ chiếc máy bay cất cánh. Ở cái quán cà phê này, khi mà chúng ta lên sân thượng như thế này, chúng ta sẽ thấy được toàn cảnh khu vực sân bay từ cái hướng đầu 07 là hướng đường Trường Chinh mọi người. Và chúng ta sẽ thấy được máy bay cất cánh bốc đầu lên cao và thu càng vào. Đây là một trong những cái quán mà cũng view được đánh giá rất là cao đấy mọi người. Ở những cái quán như thế này thì chúng ta sẽ được thấy được rằng là các máy bay cất và hạ cánh đến và đi nó sẽ như thế nào. Chẳng hạn như chúng ta sẽ thấy chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất và họ sẽ thu càng vào bên trong. Đây là một trong những cái cảnh tượng rất đẹp. Và chiếc máy bay sẽ bay ngang qua đầu. Còn bây giờ đây là cái hướng mà chúng ta được nhìn. Đây là chiếc Boeing 7879 Dreamliner của hãng hàng không Qatar Airways. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Doha, Qatar về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chúng ta sẽ được thấy máy bay hạ cánh, nhưng mà ở đây mà mình nói trước nha, là chúng ta sẽ phải sử dụng những cái ống kính từ 300mm trở lên và 400mm là trở lên là tốt nhất. 300 thì vẫn còn hơi với, thì chúng ta mới thấy rõ được là các máy bay hay là chụp hình được máy bay cất hạ cánh ở đây. Còn nếu mà ngắm nhìn bình thường thôi thì cũng rất là đẹp rồi. Và bây giờ chiếc máy bay Boeing 7879 Dreamliner của Qatar Airways hạ cánh xuống đường băng 25 phải, và chúng ta sẽ thấy được các máy bay chạm đất và nó đẹp như thế nào. Và chúng ta sẽ thấy được rằng máy bay khi mà nó giảm tốc thì nó sẽ có những cái hiện tượng gì xảy ra rất là đẹp luôn và nhìn rất là rõ. Và nếu mà ban đêm thì chúng ta sẽ ngồi ở chỗ này mát hơn, chứ ban ngày thì vẫn rất là nóng nếu mà đi lên sân thượng như thế này. Nhưng mà rất may quán có cái khu vực máy lạnh ở phía dưới, chúng ta cũng có thể ngồi đó nghỉ ngơi hoặc là ngắm nhìn hay đợi một chiếc máy bay đặc biệt nào đấy đến và đi cũng được. Còn bây giờ thì chiếc Boeing 7879 Dreamliner của Qatar Airways giảm tốc trên đường băng 25 phải và sẽ thoát ly ra khỏi đường băng. Và đây chúng ta sẽ thấy khi mà máy bay cắt ngang qua đường băng, chúng ta thấy rất là đẹp luôn. Và đây là một trong những quán cà phê mới mở, và mình cũng nói luôn là cái này là chi phí mình tự bỏ ra hết nha, chứ không có PR quảng cáo cho quán đâu. Tất cả là trải nghiệm của mình thôi. Và mọi người có thể tới quán, và địa chỉ thì mình sẽ để dưới phần mô tả đó. Và chúng ta đã thấy được các máy bay hạ cánh Boeing 7879 nó hạ cánh rồi đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ tới với Airbus A330-300 của hãng hàng không Vietjet. Chiếc máy bay đang thực hiện về sân bay Tân Sơn Nhất, và chúng ta sẽ thấy được chiếc máy bay này sẽ hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và chúng ta cũng nhìn được cái cách mà hạ cánh khác biệt giữa Boeing 787 và Airbus A330-300 thì nó sẽ khác nhau như thế nào. Và ở đây thì chúng ta sẽ nhìn rất rõ khi mà chiếc máy bay chạm đường băng. Nhưng mà bị một điều là chúng ta sẽ không nghe rõ tiếng động cơ đâu, mà chúng ta chỉ nghe tiếng xe cộ ngoài đường thôi. Tại vì nó ngay đường Trường Chinh á, một cái giao lộ rất là lớn. Và ở đây thì đang xây dựng metro nữa, nên thế là sẽ cực kỳ ồn, mà chúng ta sẽ ít khi được nghe thấy tiếng động cơ máy bay hạ cánh. Cất cánh thì nghe rất là rõ luôn, nhưng mà hạ cánh thì chúng ta sẽ ít khi được nghe lắm, và chúng ta chỉ nhìn thôi. Và bây giờ thì chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet đang giảm tốc trên đường băng.
Và hôm nay nhân vật đặc biệt của chúng ta, chiếc Boeing 747-400F của China Airlines Cargo. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi về Đài Loan. Và hôm nay thì do chiếc máy bay này tới trễ nên sẽ cất cánh trễ. Và chúng ta cũng rất là được dịp để có thể ngắm nhìn chiếc Boeing 747-400F này cất cánh. Và chiếc Boeing 747 khi mà cất cánh sẽ là thu càng rất là đẹp luôn. Và ở góc này chúng ta sẽ thấy rất rõ. Đây là một vị trí mà quán cà phê với mình nhé. Khi mà máy bay cất cánh lên thì sẽ rất là đẹp ở với những chiếc máy bay lớn thôi. Còn máy bay nhỏ thì nó bị quá nhỏ, chúng ta sẽ nhìn bị xa thì nó sẽ không đẹp đâu. Còn bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Boeing 747-400F của China Airlines Cargo. Và đó là Boeing 747-400F cất cánh. Còn với Boeing 757 Cargo thì sẽ như thế nào nhỉ? Thì hôm nay chúng ta đang có một chiếc máy bay ở đây và chiếc máy bay đang nhanh chóng cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và Boeing 757 là một trong những dòng máy bay có cái càng đáp rất là cao, cao nhất trong các dòng máy bay của Boeing đó mọi người. Và bây giờ thì chúng ta sẽ được chứng kiến chiếc Boeing 757 cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất và họ sẽ thu càng vào rất đẹp luôn. Ở cái góc này thì mình thấy là những cái máy bay lớn như thế này mà khi mà cất cánh lên thì cũng rất là đẹp, đặc biệt là những cái điều kiện thời tiết như thế này á thì chúng ta sẽ thấy nó bị rõ hơn và không quá nóng. Nhưng mà nếu mà quán này thì mình rất mong muốn mọi người nên đi vào buổi chiều tối thì sẽ tốt hơn và có không gian rất là rộng cho trẻ em có thể vui chơi được đó. Bây giờ thì điều kiện thời tiết ở sân bay đang có mưa lớn và chúng ta cùng xem là các máy bay cất cánh trong mưa nó sẽ như thế nào nha. Khi cơn mưa kéo tới thì đường băng sẽ ngập nước và đây cũng là một trong những điều kiện mà chúng ta có thể ngắm máy bay rất là đẹp. Đẹp tại vì sao nhỉ? Tại vì khi mà máy bay mà thổi nước như thế này á, sẽ kéo theo một cái làn nước ở phía sau rất đẹp luôn, và khi bốc lên nữa thì sẽ tạo một cái chùm hơi nước ở phía sau cũng rất là đẹp luôn. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Cam Ranh, Nha Trang. Và chúng ta sẽ thấy được cái chiếc máy bay này thổi nước rất đẹp luôn, và đặc biệt là khi mà nó bốc đầu lên nữa thì nó sẽ càng đẹp hơn. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của nó này. Và một điểm nữa mà khi mà điều kiện thời tiết gió nhé, chúng ta đứng ở quán này sẽ thấy được máy bay hạ cánh trong gió nó bị nghiêng như thế nào đó. Và chúng ta sẽ thấy đường băng thì đang một thẳng một đường đúng không, máy bay thì nó sẽ bị hơi xéo xéo một tí, nó gần như thẳng với mình nhưng mà hướng sẽ rất là đặc biệt. Ở đây chúng ta sẽ thấy được cái kiểu đáp mà trong điều kiện thời tiết gió lớn đó, rất là đặc trưng luôn. Chẳng hạn như chiếc máy bay này của chúng ta đấy mọi người thấy không, khi mà gần đến đường băng thì phi công mới lại bẻ thẳng lại, thẳng tâm đường băng, sau đó mới giảm tốc hạ cánh ở đường băng 25 phải đó, nhìn rất là đặc biệt luôn. Ở cái quán này sẽ thấy rất là rõ, tại vì nó gần như là song song với đường băng rồi, nên thế là chúng ta sẽ thấy được rất là nhiều cái hiệu ứng mà khi mà điều kiện thời tiết gió lớn đó, thì máy bay sẽ hạ cánh trong điều kiện thời tiết gió như vậy thì nó sẽ khác biệt nào so với điều kiện bình thường hay là điều kiện thời tiết nắng nóng. Đó là cũng là một điều khá là thú vị ở cái quán này. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với pha cất cánh của Boeing 7879 Dreamliner của Qatar Airways. Sau khi mà đón trả khách xong thì bây giờ chiếc máy bay sẽ cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất trong điều kiện mưa nhỏ và hướng về Campuchia. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay Boeing 7879 Dreamliner này nha.
Và ở quán thì chúng ta sẽ thấy được khi mà những cái máy bay lớn như thế này á, thì thường sẽ là thấy máy bay lớn sẽ đẹp hơn nhiều so với máy bay nhỏ. Ở những quán cà phê khác á, thì máy bay to nhỏ thì nó sẽ có cái view rất là đặc trưng khác, nhưng mà ở quán này thì chúng ta sẽ phải là những máy bay lớn thì chúng ta mới thấy đẹp được, chứ máy bay nhỏ thì nhiều khi chúng ta còn chả thấy được luôn cơ. Còn bây giờ chúng ta đây là chiếc Boeing 737-300ER của China Airlines thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất và hạ cánh trong điều kiện thời tiết mới mưa xong đó, và nên thấy là đường băng cũng còn đang ướt. Và chúng ta sẽ thấy được khi mà máy bay đảo chiều động cơ thì nó sẽ thổi nước cũng rất là đẹp luôn. Và đặc biệt mà hôm nào mà mưa lớn á, thì các máy bay này mà hạ cánh á, thì sẽ thổi tung tóe nước luôn, lúc đấy thì chúng ta sẽ thấy còn đẹp hơn nữa. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng giảm tốc trên đường băng 25 phải và sẽ nhanh chóng thoát ly ra khỏi đường băng, di chuyển về khu vực nhà ga T2. Và ở đây chúng ta sẽ thấy được máy bay sẽ đi ngang qua chúng ta, và chúng ta sẽ thấy được máy bay cũng rất là đẹp đó, và nhìn thấy cái sự to lớn của chiếc máy bay. Nhưng mà để nói rằng là ở quán này mà được view mà khoảng được bao nhiêu điểm thì chắc mình đánh giá là 8 điểm thôi. Đây là một trong những cái điểm mà bị hạn chế của quán, là quán hơi bị xa nên thế máy bay nhỏ chúng ta sẽ không thấy được rõ đâu. Và hôm nay thì hãng hàng không EVA với chiếc Hello Kitty cũng đang cất cánh ra khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Đào Viên, Đài Loan. Và bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Boeing 737-300ER màu sơn rất đẹp của EVA cất cánh ra khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và chúng ta sẽ thấy được rằng đó, máy bay đường còn đang ướt thì máy bay sẽ thổi nước như vậy rất là đẹp luôn. Và nếu mà chụp cận cảnh hơn nữa thì chúng ta sẽ thấy càng đẹp hơn nữa. Và nếu mà mình sẽ quay trở lại khi mà điều kiện có thời tiết mưa to hơn, lúc đấy chúng ta sẽ thấy máy bay thổi nước còn dữ dội hơn nữa. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này. Và video đến đây là kết thúc rồi. Chúng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.